Nam ôn chư túc lên tam con kia, miền ấy chlo khnia khang srei lột lịch tực mặt, srei chôn chật chân, nâng bỏ chôn chật chân đôi khnia, đã kết đăng thả chế cú song xa nâng khnia, bàn chua túc chư lên cầm sán nơ tam mọt tình lì. Bọn tái, bọn toàn đăng thả tá miền rương ở vệnh nơ tì, bàn chế thua ao nơ ri chế song xa, lột bì lơ túc chô tức tình lì mặt. Hai phim phim nốt bỏ chôn chật chân, có bàn lột tổ tam chuối đai, bọn tiếng, chỉ muối bỏ rõ mà chá tu có bạn họ cho bởi lời tu tao không tật tay chuối bạn ta phía kia bỏ rõ chậm này phía kia sợ trái bạn lịch tao không tình lý bạc hỏi hạt cả này bạn bỏ coi mình cả phía bà ớ nếu vì liên mong đọc muối nâng một phần tí giúp ngay tí đọc rộng buôn cả đại chân năm bí bốn một phần muối sát nơ tam bạn đòi pleo presi sở vạt không sẵn cạt xa còn nào tí muối khăn đồn bình ở rí chân bình bình bà phố bỏ rõ miền bì mà chá tu bạn đang tham môn bê lạc hết miễn chôn chết chân bỏ sợi bình nè, chế cú sẵn xa, bàn nòm khía mà chua túc ở bạc quát chì đã lên cầm sàn. Tam đoàn tình lễ, hai quát cả bàn, bà chùn phụ kê tật đào trai mặt hàng. Rồi cả bàn vô tật lọc mọ vinh, khả nạp bèo đào bà mọt đào bẹ cần đào tình lễ. Sắp tay chân chật chân, bình nè nốt, bàn chua lúc bà cái khía nào bì lợi tụ. Bàn tòa máu nè rì rong cổ bàn lột bì lợi túc cho tật khăn ông tật tình lễ mụn. Hai bìm nốt, bà rõ chân chật chân, cả bàn lột tật tam khói đài. Khởi bạp ní, rút quát chứ mà chạc tuốc bàn chì diêm lột tài chuối xứng cổ. Tài chuối bàn tài bà rõ màu lờ cổ vinh. Rì ai nè rì lịch tật khăn ông bà tình lễ bàn. Bàn tòa bì cả hạt mà chạc tuốc bàn bạc tuốc mọi trọt nơi chẳng vĩnh. Rùi rì cả tư xa mặt cách khăn đồn bình. Ai đăng đập bấy cho phần nất cần lành cả hạt. Hái của miền bóng ôn kháng chôn chịt chân chịt chán bàn mở dô bà rõ nốt tập tiết vinh này. Trong này khăn nè rì bèl nế mặt đăng thai dàng nà nổ tế bà bạc tăng bì dốc mách mộng lại. Bà mất chịt tìm mật trây bà miền nế trời bàn mở chọc đập bấy tự tuốt bàn bà miền xin xin thamay thamay. Xóm bà mất chọn subscribe ở rưu chiếu nâng rút cần đăng o con xóm chùm rưu lì.